đây. Anh chứng minh cho họ thấy trái tim của anh đã không đổi thay trước những đắng cay. Anh đã làm được điều đó, anh đã bằng được chiều gió. Dòng kia anh vẫn không ngại ngần cười lên anh. Đời sẽ chẳng mấy vui nếu không ồ ạt vỗ về từng cơn sóng khiến ta càng phải khôn hơn và mạnh mẽ. Mọi muộn phiền sẽ qua, chúng ta nắm tay đi hết chặng đường, miễn đôi mình vui là